Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ làm slime từ bộ kit của mình. Đây, bây giờ mình sẽ làm slime. Đây chỉ là loại keo mình lấy từ bộ kit ra nhá. Theo mẫu mình là làm ấy thì mỗi một lần lấy thì mình sẽ cho một lọ keo. Đây, mình sẽ rút cái này ra. Này, mình đã gỡ được cái này ra rồi nhé. Như vậy thì sẽ dễ đổ hơn. Các bạn phải tiết kiệm các bạn nhé. Đó. Các bạn ơi, mình đã biết sạch luôn cái này rồi nhá. Vậy cho nó hết lọ keo. Đó. Và bây giờ mình sẽ cho nước. Mình chỉ cho một xíu nước thôi nhé, không cần cho nhiều các bạn ạ. Nước, bây giờ mình sẽ quấy lên. Cho nước vào keo cuộn lại nhé. Keo trong rất là đặc các bạn. Và bây giờ cái trong thì loãng hơn rồi nhé. Trong quá trình quấy thì slime cái keo này dê lên rất là nhiều bong bóng. Bây giờ mình sẽ chọn kim tuyến nhé. Các bạn ơi, có rất là nhiều kim tuyến nhé. Có rất là nhiều loại kim tuyến từ bộ kit ra. Đây các bạn ơi, bảo mình chọn màu gì bây giờ? Mình sẽ chọn loại này, dùng làm vài cái thôi nhé. Đây, vào màu này đi. Mình thấy màu này còn nhiều. Đây nhé. Mình cho ra nắp để tránh đổ hạn vào nha. Vậy hay nữa các bạn nhỉ? Mình cho hết nắp luôn ha. Không nhiều quá đâu nhỉ. Các bạn ơi, màu hồng nhạt rất là đẹp. Sẽ quấy đều lên cho các bạn nhìn rõ hình nhé. Các bạn ơi, nhìn rất là lấp lánh, rất đẹp đấy. Mình trộn xong rồi cho hay là cho luôn ta? Cho mấy cái vậy thôi.
Ngoài ra mình đã pha trước borat rồi nhé. Nó thì chưa được tan cho lắm. Cho thêm vài cái kim tuyến to cho đẹp hơn nha. Đó, các bạn thấy slime của mình có đẹp không các bạn? Đây, và mình sẽ kết hợp thêm vài cái kim tuyến màu vàng nhé, cho slime của mình là thêm lấp lánh. Này thì mình chỉ cho một xíu thôi để điểm màu thôi, còn slime của mình là màu hồng nhé. Chắc các bạn không nhìn rõ đâu nhé. Nhìn ở ngoài rất là đẹp các bạn. Sẽ cho borat vào. Các bạn nhớ là cho từ từ thôi nhé, không slime của chúng ta sẽ bị đông đặc. Sẽ bị cứng. Các bạn thấy vậy đừng chớ cho thêm nhé. Cố gắng tiếp tục khuấy. Vì nếu mà chúng ta cho thêm, mình nghĩ là sẽ cứng. Nên là mình sẽ kiên trì quấy thêm. Đó, các bạn nhé. Đó, cũng gần được ha. Sẽ cho thêm một xíu. Nếu như bạn nào đã pha borat quá loãng rồi thì chúng ta không cần cho thêm nước và keo trong nữa. Vậy là được rồi các bạn nhé, không cần cho thêm nhé. Đồ với như vậy có thể chơi được rồi. Tí mình sẽ chơi thử. Với sau một hồi nhào lộn mình đã làm được slime sắp xong rồi các bạn này. Nãy nó hơi dính. Rất là dẻo luôn nhé.
mình sẽ cho thêm một chút nữa nhé, để cho cái slime của mình tránh không bị chảy. Chấm luôn những cái dính ở thìa. Các bạn ơi, slime của mình giờ rất là dẻo. Đó, các bạn nên làm như theo mình nhé. Đấy. Vì khi như vậy, nếu mà chúng ta có lấy chơi không vừa tay thì chúng ta có thể thêm một borax. Chứ chúng ta cho nhiều ngay từ lúc đầu á. Đó. Dẫn đến cái slime. Đó, để khi kéo đó, và cái slime của mình rất là vừa chơi rồi nhá các bạn nhé. Không bị dính nhá, còn rất là êm tay nữa. Màu như thế này rất là dịu, rất là đẹp rồi. Bạn nào muốn cho thêm thì có thể cho thêm. Giờ các bạn ơi, đây là cái kim tuyến nhé, hình ngôi sao nhé. Ngôi sao, để mình tìm xem còn hình khác không nhé. Đa số là ngôi sao các bạn ạ. Có một cái để hình trăng này, không nhìn rõ đâu. Nó rất mạnh, nữa bị cứng một chút, nhưng cũng không hẳn là quá cứng nhé. Đó, các bạn ơi, đó, bạn chúng ta có một cái slime. Chúng ta muốn làm theo màu ý thích rồi. Đó là hoàn thành một cái slime nhé các bạn nhé. Đó. Các bạn thấy mình chơi có dẻo không? Chiếc slime của mình có dẻo không các bạn? Còn kêu rất là to nhé. Đó, các bạn ơi, vậy là mình đã hoàn thành xong một cái slime rồi nhé. Đó, mình đã thành xong cái slime của mình rồi. Thế là mỗi bạn cũng có thể chơi được nhé.